Xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Vận Mệnh Trong Tay, kênh chuyên luận chỉ tay cho các bạn. Hôm nay mình sẽ mang đến cho các bạn một bàn tay của một cô. Thì cô năm nay sinh năm 1963 thì vô khoảng chừng 59-60 tuổi. Thì đầu tiên là chúng mình xét về cái tướng tay để mình biết được một số cái tính cách của cô. Thì ở đây cô có cái tướng tay hình vuông thì thể hiện tính cách khá là nghiêm túc, cẩn thận, suy nghĩ thực tế, óc suy xét vấn đề tốt, biết điều lại khiêm tốn, không tin vào điều hào nhoáng, sẵn sàng giúp đỡ mọi người. Cô thích hoạt động, không thích ngồi yên hay ra khỏi nhà, hành động theo bản năng và làm theo những gì mình cho là đúng. Với cô, càng trong hoàn cảnh khó khăn, nhiều thách thức, cô càng dễ chứng tỏ được năng lực. Vì thế đi tới đâu cô cũng được mọi người yêu mến. Nhược điểm là cô sẽ cảm thấy không có mấy thoải mái đối với những cái người lạ và đôi khi rất là cứng đầu. Cô có những cái tham vọng nhưng luôn biết cách chế ngự cũng như tìm ra cái cách thức tốt nhất để đạt được cái mục tiêu. Cô khá coi trọng hạnh phúc trong cuộc sống cũng như hạnh phúc trong gia đình, có tinh thần trách nhiệm và là chỗ dựa vững chắc cho những cái người thân yêu. Đầu ngón tay hình bầu dục tất cả các đầu ngón tay đều hình bầu dục hết. Thì chủ về sức sống, lòng tiến thủ, tính độc lập, sáng tạo. Ngón tay ngắn thì cô dễ mẫn cảm, dễ xúc động, không quan tâm đến những cái chuyện vặt, nhanh nhạy, thẳng thắn. Ngón cái lớn, đây ngón cái của cô nhìn tấm này thôi nhưng mà ngón cái của cô rất là lớn. Này, lát hồi cái tấm này đây sẽ thấy rõ. Đấy, đây. Đây ha, ngón cái của cô rất là lớn này. Đó. Thì thể hiện cô có can đảm, có nghị lực. Tuy nhiên ngón cái nó chưa đạt cái độ dài tiêu chuẩn đó. Thì chủ đôi khi cái ý chí nó bị yếu mà dễ bị lung lay. Đây ha. Đấy, đây này. Nó chưa có đạt đủ cái độ dài tiêu chuẩn đó. Ngón trỏ to trội. Đây ha, đây. Đây, nó to trội hơn hẳn các ngón khác luôn. Thì chủ cô có tài lãnh đạo, dài hơn ngón áp út. Đây, dài hơn rất là nhiều nha. Nếu để ý sẽ thấy. Đây, vẽ màu đỏ dễ thấy nè. Đó. Thì chủ cô trầm tĩnh, tính cách hơi nhún nhường nên bỏ qua nhiều cái cơ hội. Bù lại thì có nhiều cái thiện cảm của mọi người. Ngón út dài đến đốt thứ nhất ngón áp út. Đây ha. Đó. Đây nè, mình vẽ chưa có thẳng đó. Nó ngay mé gần đây nè. Thì thể hiện cô sống thiên về nội tâm, đôi khi thích một mình, muốn có cuộc sống ổn định, tràn ngập yêu thương. Trong tình yêu thì lãng mạn, dịu dàng, không thường bộc lộ cảm xúc. Khi đã yêu ai thì yêu rất là say đắm, suy nghĩ chín chắn hơn người đồng trang lứa. Cô khá bảo thủ, nhưng mà lại không thích bị trói buộc, luôn muốn có một khoảng trời riêng dù đã kết hôn. Cái đó là nhận xét một số cái tính cách về cái tướng tay của cô. Thì tiếp thì mình sẽ trả lời cho cô một cái câu hỏi mà cô đang thắc mắc rằng cô có xuất ngoại được không. Ở đây ha. Thường là khi mà luận về chỉ tay á thì mình có khuynh hướng là sẽ luận về tướng tay, sức khỏe, gia đạo, sự nghiệp, tài lộc, tình duyên và hôn nhân. Sẽ luận chi tiết từ quá khứ cho đến hiện tại và cho đến cái tương lai. Nên nó thường là mình luận rất là kỹ. Nhưng mà đây tại vì cô có câu hỏi này thì cô khá thắc mắc tại sao khi mà con gửi bài luận của cô thì con không có đề cập đến việc này. Tại vì con còn thấy cái đường đó nó khá là mờ và cô cũng có tuổi rồi á, nên cô chụp cũng khá là mờ. Đó, con phải nhờ cô chụp lại mấy lần thì mới rõ. Đây, ở đây con cũng thấy cô có nhưng mà nó khá là mờ. Đây, đây là những cái đường mà đi xa của cô này. Đấy, đường đi xa của cô này. Ở đây cô có cái đường thiên di này. Đây các bạn nhìn thấy kỹ, các bạn nhìn được không? Đây. Đây. Đó. Đây là cái đường thiên di của cô này. Đó, nhưng mà cái đường này nó đang còn khá là mờ thì nó phải thật sự mà nó rõ nét.
Đó thì mới mau nhanh và mình đi thì nó mới thuận lợi. Còn nó đang khá là mờ thì tuy rằng mình có cơ hội đi nhưng mình cũng phải chờ ha. Khi nào những cái đường này mà nó xuất hiện thật là rõ nét này thì cái cơ hội mà mình đi mà thì nó rất là càng cao. Đó. Nhưng mà cô yên tâm, một khi nó đã xuất hiện như vậy rồi thì cái khả năng của mình đi nó sẽ rất là cao nhá. Đó. Thì tiếp đến là mình sẽ xét về cái sức khỏe và gia đạo của cô ấy. Đây. Đây ha. Cô chụp nó hơi mờ một tí, kéo cái bức hình này là rõ nhất này. Đấy. Nếu mà xét về hiện tại á, cái đường sinh đạo của cô nó rõ nét. Tuy nhiên càng về hậu vận nó lại càng khá là nhạt. Thì cũng thể hiện cái sức khỏe và hiện tại của cô nó tiềm ẩn một số bệnh ở trong cơ thể nhá. Đây. Đấy. Đây là cái đường sinh đạo của cô này. Đấy. Nó bị đứt ở ngay đây. Đấy. Nhưng mà nó rất là may mắn là nó có cái đường vận mệnh nó bao lại ha. Như các bạn đã biết rồi đấy. Đường chỉ tay mà nó ngắt, đường chỉ tay mà chỗ đường sinh mệnh á, mà nó ngắt quãng giữa chừng. Đó, nhưng mà nó được các đường khác bao bọc lại, một là vân âm đức hoặc là cái đường sinh mệnh á, hoặc là cái đường định mệnh này. Đó thì người ta không phải là người ta cái số yểu mạng nha. Khi nào mà nó đứt mà nó không có những cái đường khác mà nó bao lại thì mình mới sợ. Đây. Ở đây cô có những cái đường vân âm đức này. Nó bao bọc lại toàn bộ cái đây này. Đặc biệt là trong cái quãng thời gian mà cô bị đứt này. Đấy. Đó. Nó bao bọc lại cho cô này. Đó. Đường sinh đạo mà chạy thẳng xuống gò địa, mà trên gò địa đóng một số cái hình quả chám thì chủ cô dễ mắc các bệnh về phụ nữ, trĩ, tử cung hoặc là buồng trứng. Thì ai mà có coi những clip của mình thì đều biết rồi. Đây. Đây là những cái đường hình đây, vân quả chám này. Có nhìn kỹ không ạ? Đó. Đây để mình xóa mấy cái đường vân kia đi nha. Đây. Đây là hình vân quả chám này. Đó. Đó, nó có xu hướng đóng lại đó. Mà các bạn xem nhiều video của mình cũng biết rồi ha. Cái gò địa này là nơi tập trung của các vấn đề về hệ sinh dục này, vùng xương chậu này, thắt lưng eo này ha. Ở dưới này mà đóng những cái hình quả chám hoặc là những cái vân đảo á, thì phải chú ý đến những bệnh ở trên cái bộ phận sinh dục. Những cái bệnh như là trĩ này, tử cung này, buồng trứng này, eo thắt lưng này, đầu gối chi dưới này nha. Đó. Ngoài ra ở đây cô còn có cái vấn đề về đường ruột mãn tính này. Đây. Đây chính là về cái vấn đề đường ruột mãn tính này. Thấy không? Đây. Đây là nó là hình thành cái đường vân lớn này. Đây. Đây. Để mình khoanh tròn đi cho bạn dễ thấy nha. Đó. Đây là những cái đường hình vân lớn này và nó đậm này. Sau đó là nó bị một số những cái đường mà nó tua rua đây này. Đó, tua rua để đi xuống này. Đó. Mà ở ngay đây là cái phần đường ruột nữa. Đó, nó cứ nhỏ nó tua rua đi xuống đó. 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 Cái này thuộc dạng bệnh mãn tính nha, nó không có nặng đâu, nhưng mà lâu lâu nó phát ra sẽ làm mình rất khó là chịu. Đó. Còn khi nào mà nó đóng thành những cái hình đảo lớn á, thì nó mới là nặng nha. Còn cái kiểu này là kiểu bệnh mãn tính này, có uống thuốc thì nó cũng không có chữa dứt được đâu, nó tiềm ẩn ở trong cơ thể á. Đó. Đường trí đạo và tâm đạo đóng thành hình chú A thì chủ có các bệnh liên quan đến hệ hô hấp. Đấy. Ai coi nhiều clip của mình nhìn là biết ha.
Đây, bên này không có, bên này cô chụp tấm hình khác thì nó sẽ rõ hơn. Đây. Đấy. Ngay khu vực gò nguyệt này nhá, là nó liên quan đến các vấn đề về phổi này, hệ hô hấp này. Đấy. Đó, nó có dấu hiệu đóng thành những cái thì nó cũng cho thấy rằng cái chức năng phổi của mình nó bị suy yếu ạ. Đó. Nên cô chú ý về các bệnh đường hô hấp nha. Trên gò thổ tinh và thái dương thì có các vân chạy song song thì chủ dễ bị mất ngủ, suy nghĩ nhiều và áp lực. Đấy, đây này, đây những cái đường này nó chạy song song với nhau này. Đó. Chủ suy nghĩ nhiều, áp lực, dẫn đến tình trạng là mất ngủ. Trong đời cô sẽ phải trải qua những cái nạn và những cái trở ngại vào các năm. Thì trước 10 tuổi do khá là mờ nên mình ở đây mình thì chỉ thấy được 2 cái nạn cho cô thôi. Đây, để mình xóa hết mấy cái này đi để vẽ mấy cái nạn cho nó chính xác nha. Đây. Đây mình thấy trước năm 10 tuổi thì chỉ thấy được 2 cái nạn đây. Đây là những cái nạn hoặc là những cái sóng gió, những cái trở ngại ở trong đời ha. Mọi người có xem mình thì biết rồi á, cái đường mà nó càng đậm mà nó bắn ra càng mạnh á thì là chứng tỏ cái nạn đấy càng nặng nha, có thể là ảnh hưởng té xe cộ, động chạm đến thân thể. Còn những cái nạn nào mà nó cũng bắn ra nhưng mà nó lại mờ đi thì có thể là những cái sự trở ngại ở trong cái cuộc đời của cô ấy. Ví dụ như là về vấn đề tình cảm hoặc là vấn đề ở trong gia đạo, hoặc là nếu mà nó bắn qua cái đường đây này, nó bắn qua cái đường trí đạo này này, đấy là nó liên quan cả đến những cái vấn đề về sự nghiệp nhá. Đó là cái 2 cái nạn trước năm 10 tuổi là 5 tuổi, 9 tuổi, 11 và 13 tuổi. Đây, 11, 13. Đây mình thấy được cái nạn nào thì mình sẽ vẽ cái nạn đó nha. 20 đây, nó bắn qua cả đây. Khả năng là vấn đề tình cảm này, tại vì nó bắn gần sát lên đường tâm đạo luôn. 22, 24. 22 này, 24, 26, đây này, GG đây này, 24, 26, 27, 28. Cái nạn 28 tuổi bắn ra thấy mạnh nha, đây. Nó bắn qua cả cái đường này luôn đây nè. Đó, bắn từ trong này bắn thẳng ra này. Đó. Thấy có rõ không nè. Đó. Hai 28, 29, 39, 40. Từ 39 đến 40 ha. Đây. Đó. 44, 45. Đây nè. Tại sao mình ghi những cái nạn này? Tại vì ở đây này. Đó. Nó chưa có bắn ra nhưng mà nó khá là đậm nha. Nó khá là đậm này. Nhưng rất là may mắn là nó có cái vân âm đức ở đây nó bao rồi này. Nhưng mình cũng nói cho cô biết để cô ấy có thể nghiệm lại những cái trở ngại ở trong những cái cuộc đời của cô ấy nha. 44, 45, 50, 57, 59, 67 và 71. Này. 57, 59 này, 67 này, 71. Thường thì mình sẽ chỉ vẽ đến 60 thôi ha. Nhưng mà tại vì cô này đang ở cái ngưỡng mà về hậu vận rồi. Đó, thì thường là cái chỉ tay của cô nó đã ổn định rồi, nên mình sẽ vẽ hết cho cô luôn nha. Đó. Thì ở những cái độ tuổi sau này này, đó, có thể là những cái trở ngại ở trong cái cuộc sống nha. Đó, cô phải chú ý giúp con.
Thì bắt đầu ở cái độ tuổi mà 65 thì sức khỏe của cô nó suy yếu hẳn, cần chú ý tăng cường sức khỏe và khám bệnh định kỳ thường xuyên. Chú ý ở trong các năm là 20, 28, 29, 45, 46 và 65 thì có những cái nạn hoặc là những cái trở ngại khá là lớn. Đó nha, cô chú ý những cái năm đó, mốc đó giùm con. Ở độ tuổi 45, 46 đổ xuống thì khả năng cô sẽ gặp một cái biến cố hoặc là một cái sự việc làm thay đổi cái cuộc sống của cô nhé. Đây này, ngay giai đoạn này này. Bắt đầu đây nó mờ đi này, ngay giai đoạn này nó đứt này. Đó. Do đường sinh đạo ở giai đoạn này nó đứt hẳn và thay thế vào bằng đường sinh mệnh, đồng thời đường vân âm đức đậm lên, kéo dài ra, bổ trợ cho sức sống của đường sinh đạo ha. Lúc ấy mình có vẽ cái đường định mệnh này với cái đường vân âm đức của cô rồi đấy nha. Đó, nhờ hai cái đường này này, đây mà suốt cái quãng này này, đó là cô ấy có thể vượt qua được rất là nhiều cái nạn. Đó, nhưng mà cũng phải gặp những cái biến cố nha. Đó, chứ không phải là nó đứt xong rồi nó đỡ lại là thôi đâu. Đó. Vì gia tiên theo độ cô khá là nhiều nên cô phải cố gắng năng hương khói kêu cầu gia tiên nhé, để gia tiên tiếp tục độ mệnh cho bản thân cô. Và ở đây là con cũng thấy là có ông mãnh theo độ này. Đây. Đấy, có ông mãnh tổ tiên theo độ này. Đó. Về gia đạo của cô này. Đó. Đây. Thì cô có cái ngón trỏ thẳng và có khoảng cách với ngón giữa. Đây nha. Đó. Thì thể hiện cô không nhận được nhiều cái sự quan tâm và yêu thương. Thậm chí là có khoảng cách địa lý với gia đình ruột thịt. Gia đình ruột thịt ở đây là bên nhà bố mẹ đẻ nha, bố mẹ đẻ anh em bên ngoại ấy. Ngón áp út nghiêng kề vào ngón giữa. Đây, hai ngón này này ha, kề vào nhau này. Đó, thì thể hiện cô và cái người bạn đời của cô á, luôn yêu thương, quan tâm đến nhau và hai người luôn ở bên nhau dù ở trong bất kỳ hoàn cảnh nào. Đốt thứ ba của ngón áp út phình to thì chủ ở trong cái cuộc sống gia đình ấy, cô sẽ có phần hơi là lép vế so với cái người bạn đời của mình, chồng của cô á nha. Đó. Lép vế ở đây có nghĩa là trong gia đình á, thì mình chồng mình sẽ có cái tính là nó hơi gọi là hơi gia trưởng, hơi ngang đó, bắt cô phải làm cái này cái kia, nhưng mà mình cũng phải cố gắng mình nhịn nhiều thì mình mới êm ấm được nhà cửa cô nhé. Ngón út phình to cao nhưng không hướng vào ngón giữa đây. Đó. Thì thể hiện con cái có cái tính hơi ngang bướng, nhưng mà hậu vận của con cái rất là tốt nha. Có nghĩa là sau này con cái lớn lên khá giả. Sức khỏe lúc nhỏ thì không có tốt, và khi mà có khoảng cách như vậy thì nó cũng thể hiện là con cái sẽ có khoảng cách địa lý bố mẹ, ví dụ như lấy người ở xa hoặc là đi xa lập nghiệp nha. Và cái này hậu vận là thì nó khó nhờ con. Đó, tại vì nó ở xa quá thì nhiều khi mình không có nhờ vả được mấy nha. Đó, đây này. Đó. Thì xét về gia đạo của cô thì mình xét luôn đến cái vấn đề hôn nhân, tình duyên và hôn nhân của cô nha. Đây. Ở đây thì cô có cái đường tâm đạo ban đầu là cắt nhánh như hình đuôi phượng ha. Đây, ai mà xem nhiều clip của mình biết rồi đó. Nhánh mà bắt đầu tâm đạo mà như hình đuôi phượng đây. Đây mà lại xuất phát khá là cao đây. Đó. Kết thúc rẽ nhánh, một nhánh hướng đến gò Mộc Tinh. Đây, một nhánh này nè. Nó hướng thẳng đến gò Mộc Tinh. Một nhánh hướng về đường chí đạo đây. Đó, thì chủ cái tâm tư tình cảm của cô khá là phong phú, nhiệt tình, có tình yêu nồng nàn, nhưng đôi khi xử sự theo cảm tính, có cả sự đố kỵ, buồn phiền. Ngoài ra còn có các đường nhánh hướng xuống. Đây, thể hiện mặt trái của tình cảm nữa này. Đây. Cô có những cái đường đây này. Đây nha, đây.
Đây là những cái đường mà nó thể hiện những cái tâm tư mặt trái và tình cảm của cô á. Nhiều khi nó đan xen lẫn lộn, nó tự mâu thuẫn lẫn nhau á ha. Và đây cả những cái vấn đề buồn phiền ở trong lòng nữa ha. Đó. Đấy, các bạn có thấy không ạ? Chịu khó tí nha, hình cô ấy chụp nó hơi là mờ. Đó. Các đường nhánh hướng xuống thì nó còn có thể hiện là có cái khuynh hướng kìm nén nha. Ví dụ như là có những vấn đề mà cô kìm nén ở trong lòng cô không có nói ra á. Đó, bắt đầu từ năm 38 tuổi trở lên thì đường tâm đạo đóng liên tiếp các tam giác ngược thì cũng thể hiện cái sự khổ tâm trong lòng. Đây ha, đây này, bắt đầu từ những cái năm 38 tuổi trở lên này, đây con thấy cô đóng khá là nhiều những cái tam giác nhỏ nhỏ trúc xuống dưới này. Đây là cũng thể hiện những cái sự khổ tâm ở trong lòng mình á, nhưng mà mình không có nói ra. Đó. Đó. Ngoài ra các đường nhánh mà nó hướng xuống thẳng vô cái đường chí đạo ấy, nó còn thể hiện là sẽ có nhiều lúc cô sẽ bị cái tình cảm chi phối, lấn át lý trí mà đôi khi đưa ra những quyết định sai lầm để rồi khiến bản thân phải hối hận. Ở đây thì con thấy là cô có 3 đường hôn nhân ở đây ha. Đấy, cô chụp rất là mờ, mình phải gọi điện video chụp hình gửi cho cô thì mình mới có thể là xác định đúng cái phương hướng để luận cho cô. Một khi mà chỉ tay mà nó mờ thì nó sẽ luận đi, nó sẽ thiếu cái sự chính xác nha. Đó. Nên bạn nào muốn mình luận đó thì cố gắng chụp hình thật là nét gửi qua giúp cho mình nhá, thì mình mới luận được. Đó. Còn khả năng sắp tới đây thì những cái hình nào mà mờ quá thì mình sẽ từ chối không có luận nha. Còn cố gắng chụp được thật là rõ nét cho mình, tại vì mình luận khá là chi tiết tất cả những các năm từ quá khứ, hiện tại, tương lai nên mình cần cái hình phải rõ một tí. Mình có thể mình soi bệnh cho các bạn, rồi soi cả những cái nạn của các bạn, rồi những cái về những trở ngại trong sự nghiệp cuộc đời nữa. Đó. Cô có 3 đường hôn nhân thì 2 đường dưới 25 tuổi và 1 đường trên 27 tuổi. Đường hôn nhân trên 27 tuổi khá là đẹp đây ha. Đó. Nên nếu cô kết hôn dưới 25 tuổi thì sẽ rất là dễ lỡ gánh. Các giai đoạn là 25, 27, 25, 27, 31, 32, 33, 36, 38, 40, 43, 49, 53, 56 thì cô dễ gặp những cái trở ngại và cái sóng gió trong tình cảm cũng như hôn nhân của bản thân. Đây, mình vậy thì nhiều khi không có thấy rõ đâu, phải xóa hết đi. Đây. Đó, đây. Đây này. Những cái dấu nặng này ha. Đây, những cái dấu chấm nặng ở trên cái đường tâm đạo ấy. Đấy, những cái dấu chấm nặng á. Đó, hoặc là những cái đường mà nó cắt xuyên qua luôn á. Đó. Đó, thì thể hiện là những cái sóng gió ở trong cái tâm tư tình cảm nha. Đó. Và nói bạn là theo cái kinh nghiệm của mình rất là chuẩn nha. Hầu hết mình xem cho mọi người đều review khá là chuẩn. Đó, những cái mốc mà giai đoạn mà ở trong những cái sóng gió á, thường nếu mà không vượt qua được thì rất là dễ dẫn đến sự đổ vỡ ở trong hôn nhân. Chứ không nhất thiết là phải có những cái hình đảo hoặc là những cái hình mà đường chỉ tay nó tâm đạo nó đứt thì mới thể hiện cái sự chia cách trong hôn nhân nha. Tại vì có những khách mà mình xem á thì là đường tâm đạo của người ta không có đứt đó, mà người ta chỉ là những cái dấu chấm hoặc là cái dấu gạch qua thôi, nhưng mà nó khá là nặng thì người ta cũng không có vượt qua được cái sóng gió trong hôn nhân và dẫn đến ly hôn. Và cái này theo kinh nghiệm của mình rất là đúng nha. Đó, các bạn cứ thử mở bàn tay mình ra xem thử có đúng không nha. Đó. Còn chia tuổi thì nó khá là dễ thôi, các bạn cứ ứng ở đây, cứ ở giữa của những cái ngón tay này. Đó, các bạn cứ gióng thẳng xuống ở trên đường tâm đạo, ngay đầu đường này là 10, ở đây là 30,
Rồi đây 50 thì ở giữa này sẽ là 20, ở giữa này sẽ là 40, đây 50, 60 rồi 70. Cứ thế các bạn chia ra thôi ha, rồi chia nhỏ các mốc thời gian ra. Các bạn thử coi xem là mình có phải là vào những cái mốc thời gian đó mình có phải là dễ bị những cái sóng gió trong chuyện tình cảm hay không ha. Chỉ cần mình cố gắng mình vượt qua được những cái sóng gió đó thì mình cũng có thể giữ được trọn vẹn cái cuộc hôn nhân mình nha. Đó. Đấy, thì như con có nói thì ở những các giai đoạn mà 25, 27, 31, 32, 36, 38, 40 đến 43, 49, 53, 56 thì cô dễ gặp những cái trở ngại và sóng gió ở trong tình cảm cũng như hôn nhân. Tuy nhiên ở đây cô chỉ cần cố gắng dung hòa thì con tin rằng cái cuộc hôn nhân của cô sẽ hạnh phúc và bền vững. Xét tiếp về cái sự nghiệp và cái tài lộc của cô ấy. Đây. Ở đây cô có một cái đường chí đạo xuất phát chung với cái đường sinh đạo đây. Đến đây. Ngay đây cô thì cô chia nhánh ở đây. Đây ngoài ra nó còn có mấy cái đuôi ở đây này. Đó. Đường chí đạo mà nó xuất phát cùng nhánh chung với đường sinh đạo mà ở cái đầu chỗ ngay ngón út này. Đấy. Đó, ngay khoảng rộng ở cái ngón trỏ chứ. Đó, thì thể hiện đó là bản thân của người đó khi mà làm bất cứ việc gì á, thì đều suy nghĩ đắn đo khá là lâu trước khi mà đưa ra cái quyết định. Đây là ưu cũng là cái nhược điểm của người đó nha. Đó. Ở cô này cũng vậy. Có những cái vấn đề khi mà cần cô quyết đoán á, thì cô lại suy nghĩ quá là lâu. Thành ra đôi khi chính bản thân cô tự đánh mất cái cơ hội cho mình. Ngoài ra đường chí đạo còn có một đường giao thoa với đường sinh mệnh đi ra nữa. Đây này. Đấy. Cô có một cái đường giao thoa đi ra này. Đó. Và rẽ nhánh mờ ở đuôi chủ là đôi khi cô thiếu đi cái sự chủ kiến, hay do dự, dễ bị lay động, dễ bị thay đổi và thiếu cái sự nhẫn nại. Cô có một đường vận mệnh xuất phát khá là sát với đường sinh mệnh đây. Đây, lúc nãy thì các bạn chắc cũng biết rồi đấy. Đó, mình có vẽ rồi đó. Đó. Ở đây mình vẽ hết những cái đường công việc của cô ấy nha. Cái dấu X này thì mình vẽ riêng nha. Ai mà có dấu X ở đây thì cũng biết rồi nha. Đó. Đấy. Cái đường vận may thì đây, cho nó màu cam đi. Cái đường vận may, cái đường tiền á, cái đường vận may mắn trong cuộc đời của cô á. Cô này làm ra tiền rất là thuận nhá. Đây này. Về hậu vận mà vẫn cứ thấy có nguồn tiền chạy vào này. Đấy. Để mình sẵn tiện mình vẽ mấy cái nhà cho cô luôn này. Lát nữa mình nói nha. Đó. Và đây, cô có những cái căn nhà, có những cái cơ sở gì mà nó làm ra tiền cho cô luôn á. Đó, đây này. Đây, nhà này làm ra tiền cho cô này. Đó. Hình dấu X nhưng mà có cái hình này thì các bạn cũng biết rồi ha. Có. Đó. Đây cũng là cái đường tiền bạc của cô này. Đó.
Đây cô ấy vẽ hơi mờ, chụp hơi mờ nên mình không có thể nào mà mình soi rõ được cái đất của cô ấy nha. Nhưng mà ở đây thì mình thấy là khá là nhiều nhà luôn đó. Nhà to quá trời này, ba cái nhà này. Đó. Còn đất thì cô chụp mờ quá, không thấy được đất nên con không thể nào vẽ đất cho cô được. Ở đây cô chú ý là có bệnh về huyết áp nữa này. Đấy, lúc nãy con quên không có nói này. Chú ý có bệnh về huyết áp nữa nha. Ở đây cô là có rất là nhiều quý nhân người ta giúp đỡ cho cô này. Ở đây con chỉ thấy có một đường quý nhân, hai đường quý nhân này. Có nữa, chắc hình bên kia có nữa, tại thấy tay cô nhiều đường lắm mà cô ấy chụp không có rõ lắm nên chỉ thấy được từng đó thôi ha. Còn đây là những cái đường mà nó cản trở. Cản trở thì mình vẽ màu đen cho mọi người thấy cho dễ nhá. Đó, đây là những cái đường mà nó cản trở này. Thì trong đời ai cũng vậy thôi. Mình làm bất cứ cái gì thì mình cũng sẽ có đi kèm với những sự cản trở. Cuộc đời không ai là thuận lợi hoàn hảo cả. Ở đây này, đây cô còn có cái đường ở đây nữa này. Đấy. Nó giống như cái hình đuôi cá ha. Đó, đây cũng là một cái đường sự nghiệp của cô ấy nữa này. Đó. Ngay khi bắt đầu mà những cái giai đoạn mà trước năm 30 á ha, là cô ấy đã rất là năng động rồi. Cô ấy có những làm một lúc khoảng chừng 1 đến 2 việc để coi những cái nguồn thu nhập mà nó đi vào á. Đó. Đó. Thì ở đây á, là cô có một đường vận mệnh xuất phát khá là sát với đường sinh mệnh. Đây ha, đây này. Đó. Thì cho thấy á, là có thể là vì cái hoàn cảnh gia đình á, mà cô không thể tự lập phát triển được cái sự nghiệp của cô ngay từ ban đầu. Thì có thể là cái sự nghiệp này nó sẽ bắt đầu xuất phát từ trong gia đình, hoặc là được cái sự giúp đỡ từ trong gia đình khá là sớm. Và cô làm đến tầm khoảng chừng 33 tuổi thì nó có dấu hiệu chững lại, nhưng cô vẫn tiếp tục làm đến 35. Đây này, 33 tuổi nó chững lại này, do nó có những cái sự cản trở này. Đó. Thì cô làm đến khoảng chừng 35 là cô ngừng. Vào các năm 32, 33, 34 thì sẽ có những cái sự trở ngại hoặc là thay đổi trong công việc. Đây, công việc số 1 này đây ha, đặt tên là công việc số 1. Song song đó thì cô công việc số 2 tự thân ha, tự thân là ra ngoài lập nghiệp không liên quan đến gia đình này. Đó. Đó. Từ những cái năm 23, 24 cô làm đến 29, 30 cô nghỉ. Ở trước đó thì mình cũng còn thấy 1-2 công việc nhưng mà nó khá là nhỏ mờ nên mình không nhắc tới ha. Đó. Thì ở cái công việc số 2 này á, thì cô làm đến tầm khoảng chừng 29, 30 cô nghỉ. Tức là ngay giai đoạn đầu là cô đã song song một lúc là 2 công việc rồi. Một trong công việc là dính liền với gia đình và một công việc tự thân bên ngoài của cô ha. Đó, đây là những cái nguồn thu nhập mà cô ấy kiếm được, nguồn thu nhập chính và nguồn thu nhập phụ. Sau cái độ tuổi 35 thì cô tiếp tục có thêm khoảng chừng 4 công việc khác nữa. Đó, bên đây này, đó, cái đó là mình vẽ chưa hết cái đường này, cái đường dấu X này, một cái đi lên cũng là một cái công việc này nhưng đang có cái sự cản trở này. Đó, cái là mình có một số đường mình vẽ chưa hết ạ. Đó. Hiện tại cô 49, 50 thì con vẫn thấy cô có 2 công việc với có 2 cái nguồn thu nhập. Tuy nhiên cô giữ được một nguồn, còn một nguồn thu nhập thì có dấu hiệu thoát tài ra ngoài đây. Đây, sau cái cửa trên đây này, đó ha, một cái dấu hiệu ở đây. Đây, một cửa tiền này có dấu hiệu thoát ra ngoài này, còn một cửa tiền này thì cô ấy giữ được này. Đó. Đây là sau cái độ tuổi 49, 50 á. Đó. Ngoài ra còn một số cái nguồn thu nhập nhỏ nhỏ bên cạnh nữa ha. Đó, nhìn các bạn nhìn hình thì cũng có thể thấy. Đó. Ở cái độ tuổi 40 thì cô cũng đã có được cho mình những cái sự thành công trong cái sự nghiệp của mình đây ha. Đây này, đó. Đó. Là những cái đường mà nó đưa lên cái gò thái dương này. Đó.
Ngoài ra cô cũng có các đường vận may tài lộc chạy thẳng lên gò thủy tinh, thể hiện bắt đầu từ những cái năm 25 tuổi. Nguồn tài lộc của cô khá là nhiều. Cái này á, không biết là cô có kinh doanh hay không nha, nhưng mà những cái đường mà nó hướng trực tiếp ở lên trên cái gò thủy tinh này thì rất là dễ. Ngoài công việc chính, cô còn có thêm cái về buôn bán kinh doanh thương mại nữa nha. Đó, đây này, nó lên rất là đẹp. Chủ là nếu mà mình kinh doanh buôn bán thương mại nó rất là thuận đó. Đó, do cái gò thủy tinh này này, đây cái gò thủy tinh của cô này. Đó, rồi đây thổ tinh thái dương này rất là cao, gò mộc tinh này nó cao nữa này, và bên trong nó còn có ô vuông, thì nó cũng thể hiện là cô có cái tiếng nói và cái địa vị ở trong xã hội nha, hoặc là trong cái sự nghiệp của cô á. Đó, tuy nhiên mà cái gò mộc tinh này nó mà cao quá thì cũng thể hiện rằng cái tham vọng của bản thân khá là lớn nha. Ngoài ra cô có cái dấu X ở trên minh đường chia 50-50, thì chủ trong cuộc đời của cô sẽ phải có những cái thất bại khá là lớn, chủ về vật chất do cái sự tin người của mình. Ví dụ như 100 triệu thì mất 50 triệu, tùy vào cái vật chất mà cô phải bỏ ra. Tuy nhiên do nó có cái đường màu xanh này này, nó nối xuống đây tạo thành một cái hình tam giác, thì thể hiện rằng cô vẫn sẽ làm lại được nha. Đó, mất nhưng mà mình vẫn sẽ làm lại được và thành công. Đó, ngoài ra thì các bạn cũng biết rồi đó ha, cái hình tam giác lớn ở đây thì thể hiện người ta có lộc về đất cát, có những cái lô đất và những cái điền sản tốt nha, lớn. Đó, ngoài ra ở đây thì con cũng đã vẽ cho cô này, đây là những cái nhà của cô này. Hiện tại thì con thấy ở trên tay nó hiện 3 căn nha. Đó, còn đất thì nó mờ quá thì con không thể nào mà con thấy được, nên cái đó thì con không có vẽ nha. Đó, như con có nói ở trong cái bài luận đó, thì con thấy mờ có khoảng 2 hoặc 3 lô đất, nhưng mà do cô chụp mờ quá nên con cũng chưa dám chắc. Và cái dấu X ở trên minh đường á, thì nó cũng sẽ thể hiện là trong cuộc đời của cô á, bét nhất thì cũng phải có những cái lần thập tử nhất sinh nha, nhưng mà mình may mắn mình thoát được. Đó. Đó. Ngoài ra cái dấu X này nó còn thể hiện là cái tâm tính của cái sự tín ngưỡng á. Đó, đây này, khả năng là cô ấy rất là tín. Nếu mà bên Chúa thì cô ấy theo Chúa, còn bên Phật thì cô theo Phật. Rất là tín nha, dấu X này cũng thể hiện cái sự tín ngưỡng á. Đó, thì tổng kết lại nhận xét chung cái bàn tay của cô thì con thấy là cô khá là thuận trên cái con đường sự nghiệp cũng như cái tài lộc của mình, từ trung vận cho đến hậu vận. Tuy nhiên ở đây thì cô cứ nên cố gắng mở lòng mình nhiều hơn, thì con tin rằng cô sẽ còn hạnh phúc hơn nữa. Và cố gắng chú ý năng khám sức khỏe, rèn luyện thể chất thật nhiều cô nhé. Vì dù sao mình cũng đang ở cái tuổi về sau hậu vận rồi. Thì một lần nữa con chúc cô luôn mạnh khỏe và hạnh phúc. Video đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã chú ý lắng nghe. Hẹn gặp lại các bạn ở trong những video tiếp theo. Xin chào các bạn.